Chào mừng quý vị đang đến với bản tin thời sự quốc tế trên kênh FPNC với những tin tức nổi bật sau đây. Ấn Độ tiếp nhận khu trục hạm tàng hình tối tân được đánh giá là đủ sức xóa sổ đối phương trong vòng một nốt nhạc. Liệu đây có phải là khí tài khiến Trung Quốc khiếp vía hay không? Chưa dừng lại ở đó, New Delhi đang rầm rộ kéo dàn khí tài khủng, tập trận đổ bộ đường không và tác chiến núi cao trên dãy Himalaya, chuẩn bị cho màn đánh phủ đầu nếu Bắc Kinh dám gây hấn. Ở một diễn biến khác, Đài Loan cũng đang bị Trung Quốc lăm le. Ông lớn châu Á vừa điều động sát thủ săn ngầm uy hiếp không phận phía đông nam hòn đảo. Giữa lúc tình hình căng như dây đàn, chuyên gia Đài Loan nhận định trong tương lai gần, quan hệ đôi bờ eo biển Đài Loan sẽ như sợi dây căng nhưng không đứt. Trong khi đó, truyền thông Trung Quốc Đài Loan dự hơi, thổi phồng quan hệ hợp tác quân sự với Mỹ. Ở diễn biến khác, liệu Biển Đen có trở thành chảo lửa mới của thế giới hay không khi Mỹ vừa điều động soái hạm USS Mount Whitney đến Biển Đen liên thủ với NATO? Nga lập tố Mỹ NATO xảo trá liên thủ bóp chết nước này. Trước mối đe dọa từ phương Tây, Moscow đặt mục tiêu tăng tỷ lệ khí tài phòng không tối tân lên 80%. Một số tin tức đáng chú ý khác. Ngoại trưởng Mỹ lo lắng trước đà tiến quân của lực lượng Tigray. Du khách Thái Lan được miễn kiểm dịch. Tất cả sẽ được gửi đến quý vị ngay sau đây. Hôm 1 tháng 11, truyền thông Ấn Độ cho biết Hải quân nước này vừa tiếp nhận một tàu khu trục tên lửa thế hệ mới, sản xuất nội địa trong khi chiếc thứ hai đang trong quá trình hoàn thiện các khâu cuối cùng trước khi thực hiện các bài thử nghiệm trên biển. Việc đưa vào trực chiến hai chiếc tàu này sẽ giúp cải thiện đáng kể năng lực chiến đấu của Ấn Độ và nhằm đối trọng với người láng giềng Trung Quốc, vốn đang có kế hoạch đóng thêm 2 hàng không mẫu hạm vào năm tới. Chiếc tàu nói trên là chiếc đầu tiên trong số 4 khu trục hạm tàng hình có trọng lượng giãn nước 7.400 tấn do chính Ấn Độ thiết kế và được trang bị các hệ thống điện tử và vũ khí của Mỹ và Israel. Chiếc tàu này dự kiến sẽ được đặt tên là INS Visakhapatnam và hạ thủy vào hạ tuần tháng 11. 3 chiếc tàu anh em còn lại lần lượt có tên là Mamugal, Impol, Suraj sẽ được đưa vào sử dụng trong vài năm tới. Hệ thống điện tử và vũ khí trên các chiến hạm này được đánh giá là rất mạnh, đủ sức xóa sổ đối phương trong vòng một nốt nhạc. Đặc biệt là tên lửa siêu thanh BrahMos và tên lửa phòng không Barak của Israel. Dự án đóng 4 chiếc tàu này được khởi công vào tháng 1 năm 2011, nhưng trong quá trình hoàn thành đã xảy ra nhiều vấn đề bất cập và do đó bị trì hoãn 3 năm. Tuy sự góp mặt của các khu trục hạm sẽ góp phần gia tăng đáng kể sức mạnh quân sự của New Delhi, nhưng chừng đó có vẻ là chưa đủ để đối phó với Trung Quốc khi nước này đang sở hữu 2 chiếc tàu sân bay và đang lên kế hoạch đóng mới thêm 2 chiếc nữa. Về dài hạn, Bắc Kinh có tham vọng nâng tổng số tàu sân bay lên 10 chiếc, đủ sức cạnh tranh với Mỹ khi xảy ra đối đầu. Về phần mình, Ấn Độ mới chỉ có một chiếc tàu sân bay INS Vikramaditya 44.500 tấn được mua lại từ Nga với giá 2,33 tỷ đô la vào tháng 11 năm 2013. New Delhi sau đó đã rót thêm 2 tỷ đô la để trang bị 45 tiêm kích MiG-29K cho chiếc tàu sân bay này. Tuy nhiên đến nay, việc vận hành phi đội vẫn chưa hoàn toàn trơn tru. Tính đến giữa năm 2021, Hải quân Ấn Độ đang sở hữu 140 chiếc hạm mặt nước và tàu ngầm. Tuy nhiên, con số này sẽ tăng lên thành 175 vào năm 2027, với kế hoạch hiện đại hóa lực lượng hải quân của nước này. Trong khi đó, thì người láng giềng Trung Quốc lại có đến 350 tàu chiến và tàu ngầm, vượt qua cả Hoa Kỳ. Hôm 1 tháng 11, quân đội Ấn Độ cho biết, lục quân nước này đang tích cực tăng cường binh lực và khí tài đến khu vực Đông Ladakh, giáp với biên giới Trung Quốc. Bên cạnh đó, thì các binh đoàn sơn cước của Ấn Độ cũng đang lên kế hoạch tập trận đổ bộ đường không và tác chiến núi cao ở khu vực dãy Himalaya, với độ cao trung bình là 14.000 feet. Theo các thông tin được công bố, New Delhi sẽ ưu tiên sử dụng quái vật vận tải C-130 và AN-32 nhằm điều động binh lính từ các quân khu khác nhau, cũng như các khí tài quân sự hạng nặng như xe tăng, xe bọc thép và các khẩu đội tên lửa trong các cuộc tập trận. Việc sử dụng các vận tải cơ hạng nặng này có nhiều ưu điểm như khối lượng tải hàng lớn, trần bay cao, tầm bay xa và phù hợp với môi trường khắc nghiệt ở dãy Himalaya khi nhiệt độ trung bình luôn ở mức âm 20 độ. Không chỉ riêng khu vực Ladakh, Trung Quốc còn liên tục gây hấn với Ấn Độ suốt dọc chiều dài biên giới. Ở Arunachal và Uttarakhand, tháng trước, Tổng tư lệnh lục quân Ấn Độ, tướng M.M. Naravane đã có chuyến thị sát đến các khu vực này nhằm đánh giá khả năng tác chiến của các binh đoàn chủ lực tại đây. Một số khu vực khác ít được nhắc đến, nhưng cũng có khả năng trở thành chiến địa giữa hai quốc gia tỷ dân này nếu xảy ra xung đột như Ganwan, Gora, Bangongso, Jebdan, Demchok. Đặc biệt là Depsan và Demchok, hai khu vực này luôn nằm trong tầm ngắm của Bắc Kinh, nhưng New Delhi đã tuyên bố xác lập chủ quyền. Kể từ tháng 5 2020, New Delhi đã gia tăng đáng kể lực lượng tác chiến lên các khu vực trọng yếu giáp với Trung Quốc. Sau cuộc đụng độ đẫm máu với binh sĩ nước láng giềng khiến nhiều người chết và bị thương.
Sau 13 vòng đàm phán quân sự giữa hai bên, tình hình căng thẳng vẫn chưa có dấu hiệu được cải thiện và mới đây hai nước đã tiếp tục tố cáo lẫn nhau vi phạm lãnh thổ. Ấn Độ thậm chí còn chơi lớn khi chính thức cho ra mắt lực lượng đặc biệt chuyên tác chiến ở các khu vực biên giới Trung Quốc. Một động thái cho thấy New Delhi không ngần ngại đối đầu với ông lớn châu Á. Ở một chiến tuyến khác, Đài Loan cũng đang bị Trung Quốc làm lè. Hôm 1 tháng 11, ông lớn châu Á lại tiếp tục điều động 4 máy bay quân sự nhằm nắn gân không quân Đài Loan. Đáng chú ý, lần này có một chiến đấu cơ xâm nhập sâu vào tận phía đông nam của hòn đảo. Theo cơ quan phòng vệ Đài Loan MND, trong lần uy hiếp này, Quân đội Giải phóng Nhân dân Trung Quốc PLA đã điều một máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8, một máy bay tác chiến điện tử Thiểm Tây Y-8 và 4 chiến cơ Chengdu J-10 áp sát góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không ADIZ của hòn đảo. Trong đó, máy bay tác chiến chống ngầm Thiểm Tây Y-8 đã bay thẳng về phía nam đảo chính của Đài Loan và trực tiếp uy hiếp vùng trời khu vực này. Đáp lại, Đài Loan đã cho xuất kích các chiến đấu cơ, phát cảnh báo vô tuyến và triển khai hệ thống tên lửa phòng không để giám sát các máy bay của PLA. Tính đến nay, thì Trung Quốc đã tung dàn chiến cơ khủng tổng cộng 713 máy bay các loại đe dọa không phận Đài Loan. Kể từ tháng 9 năm ngoái, Trung Quốc đã tăng cường áp dụng chiến thuật vùng xám bằng cách thường xuyên kéo dàn chiến đấu cơ xâm phạm ADIZ của Đài Loan, với hầu hết các lần xuất hiện đều diễn ra ở góc Tây Nam của khu vực này. Giữa lúc mối quan hệ Trung Đài căng như dây đàn, người đứng đầu Hội đồng An ninh Đài Loan NSP Chen Min-tung gần đây đã đưa ra dự đoán khiến cho người dân ở Đài Loan yên lòng đôi chút. Cụ thể thì ông cho rằng trong thời gian nhiệm kỳ còn lại của nhà lãnh đạo Thái Anh Văn, quan hệ hai bờ eo biển vẫn sẽ lạnh nhạt, nhưng duy trì trong hòa bình, không có nhiều xung đột lớn. Theo UND, ông Chen chỉ ra rằng bà Thái đã cam kết thúc đẩy hòa bình và ổn định xuyên eo biển và nhấn mạnh tình hình đôi bờ eo biển sẽ không có quá nhiều biến chuyển trong tương lai gần. Theo ông, mọi thay đổi đối với hiến pháp nếu có đều sẽ không đánh động đến các vấn đề nhạy cảm bao gồm chủ quyền. Vị chuyên gia vẽ ra bức tranh căng thẳng Trung Đài trong thời gian tới là Bắc Kinh sẽ tiếp tục sử dụng chiến thuật ngáng đường Đài Loan, mở rộng quan hệ ngoại giao với các nước. Cùng với đó là gia tăng các màn răn đe, uy hiếp về quân sự và tạo áp lực kinh tế để giành ưu thế trong mối quan hệ xuyên eo biển và đảm bảo duy trì chính sách một Trung Quốc. Ông Chen lưu ý, kể từ khi thành lập Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa vào năm 1949, Bắc Kinh chưa bao giờ từ bỏ chọn giải quyết vấn đề Đài Loan bằng vũ lực và không ngần ngại cho biết sẽ thôn tính hòn đảo. Vào đầu tháng 10, Trung Quốc đã điều động hơn 150 máy bay tác chiến oanh tạc góc Tây Nam của vùng nhận dạng phòng không của Đài Loan. Tuy nhiên, Mỹ và Anh đã điều hàng không mẫu hạm và các tàu hải quân vào khu vực eo biển Đài Loan và các vùng biển lân cận như một thông điệp gửi tới Bắc Kinh rằng cộng đồng quốc tế phản đối trò bắt nạt Đài Loan của ông lớn châu Á và yêu cầu Trung Quốc thực hiện một số biện pháp kiềm chế, ông nói. Dự đoán về một bầu không khí tương đối ôn hòa trên liệu có chính xác hay không trong bối cảnh nhất cử nhất động của Đài Loan đều khiến Trung Quốc gai mắt. Mới đây nhất là sự vụ Đài Loan chính thức xác nhận sự hiện diện của quân đội Mỹ trên hòn đảo. Hành động đầy táo bạo này của hòn đảo đã tốn không ít giấy mực của báo giới. Mới đây, tờ Thời báo Hoàn Cầu, cơ quan ngôn luận mang giọng điệu diều hâu của chính quyền Bắc Kinh, đã chỉ trích Đài Loan xác nhận lính đặc nhiệm Mỹ đang đóng quân ở hòn đảo, chẳng khác nào tự đổ thêm dầu vào lửa. Tờ báo cho rằng Đảng Tiến bộ Dân chủ DPP cầm quyền ở Đài Loan đã lộ rõ ý định chơi quân bài Mỹ. Đài Bắc không muốn trói mình và Hoa Kỳ vào chung một chỗ, sống chết có nhau. Trên thực tế, đây không phải là điều mà Mỹ mong muốn. Chuyên gia Trung Quốc Song Trong-bin cho rằng, việc Mỹ cử phái đoàn quân sự đến đào tạo binh lính ở Đài Loan chỉ vì mục đích chính trị chứ không hề đồng nghĩa với việc quan hệ đôi bên đạt đến mức sâu sắc hay tin cậy lẫn nhau. Trên thực tế, thì Washington không có lòng tin đối với quân đội trên đảo. Theo Thời báo Hoàn Cầu, các nhà phân tích quân sự Trung Quốc nhận định, việc Đài Loan ngày càng công khai tiết lộ sự hợp tác giữa hòn đảo với Mỹ chủ yếu nhằm mục đích tuyên truyền và trấn an những người ủng hộ DPP rằng Hoa Kỳ vẫn giữ vững cam kết, sát cánh cùng hòn đảo và quan điểm của Washington không bị xoay chuyển sau cuộc đàm phán gần đây giữa các nhà ngoại giao nước này với Trung Quốc tại Rome. Chuyển sang những tin tức liên quan đến cuộc đối đầu nảy lửa giữa Nga với Mỹ NATO hôm 1 tháng 11. Hải quân Hoa Kỳ đã công bố trên trang Twitter rằng chiến hạm USS Mount Whitney của hạm đội 6 đã bắt đầu quá cảnh theo hướng Đài Bắc đến Biển Đen để tập trận cùng các đồng minh và đối tác tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO. Trước đó, hạm đội 6 đã từng tiết lộ việc Washington có kế hoạch điều một tàu chỉ huy cùng các sĩ quan của Bộ Chỉ huy hạm đội, lực lượng tấn công để hỗ trợ Hải quân NATO ở khu vực Biển Đen. Vào ngày 30 tháng 10, tàu khu trục mang tên lửa dẫn đường USS Porter DGG-78 mang theo sứ giả chiến tranh Tomahawk của Mỹ cũng đã có mặt ở khu vực này để liên thủ với lực lượng hải quân của các đồng minh. Bên lề hội nghị thượng đỉnh G20, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov đã tuyên bố rằng việc biểu dương lực lượng của Mỹ và NATO chỉ làm tình hình căng thẳng thêm tồi tệ và không đóng góp vào sự ổn định toàn cầu. Tổng thống Nga Vladimir Putin cho biết,
nhất cử nhất động của tàu chiến Mỹ tiến vào Biển Đen đều nằm trong tầm kiểm soát của quân đội nước này. Ông Putin cũng lưu ý thêm việc NATO tăng cường điều động các máy bay quân sự áp sát Nga, cùng với đó là mối đe dọa từ các tàu tên lửa dẫn đường của Liên minh ở Baltic Biển Đen. Hôm 1 tháng 11, truyền thông nhà nước Nga cho biết Tổng thống Vladimir Putin sẽ tổ chức một cuộc họp với các quan chức chính phủ nhằm tìm cách đáp trả trước các động thái gây hấn từ Mỹ và các quốc gia đồng minh châu Âu, ám chỉ việc triển khai hệ thống phòng thủ toàn cầu mà Washington và các đồng minh đang triển khai ráo riết. Trong buổi trả lời phỏng vấn, người đứng đầu Điện Kremlin cho biết Nga sẽ làm mọi thứ để ngăn chặn việc các thế lực thù địch phá vỡ tính cân bằng chiến lược được duy trì suốt nhiều thập kỷ qua nhằm ngăn chặn các cuộc tấn công trả đũa hạt nhân. Ông Putin cũng cáo buộc Washington và các quốc gia châu Âu đang chơi một trò chơi nguy hiểm mà bất cứ sai lầm nào đều phải trả giá đắt. Trong một cuộc họp với các tướng lĩnh quốc phòng vài ngày trước, ông Putin đã công khai chỉ trích cái gọi là hệ thống phòng thủ toàn cầu, thực chất là nhắm vào Nga, nhằm bóp chết nước này. Vị tổng thống 69 tuổi cho biết, Moscow sẽ có các biện pháp thỏa đáng nhằm bảo đảm và duy trì an ninh nước này. Nói là làm tại cuộc họp với các quan chức quốc phòng ở Sochi, Tổng thống Nga Vladimir Putin đặt mục tiêu tăng tỷ lệ vũ khí tiên tiến trong lực lượng phòng không Nga và lực lượng phòng thủ tên lửa đạn đạo APM lên 80% vào năm 2025-2027. Ông chủ Điện Kremlin nhấn mạnh, nước này cần đặc biệt chú trọng phát triển hệ thống chỉ huy và kiểm soát phòng thủ hàng không vũ trụ, đặc biệt là việc tích hợp hệ thống do thám, cảnh báo sớm và tấn công trên không, đồng thời tăng cường triển khai các hệ thống vũ trụ tiên tiến. Một hệ thống phòng thủ hàng không vũ trụ cần phải phát hiện được tất cả các loại mục tiêu siêu thanh và đạn đạo ở khoảng cách lớn và có khả năng tiêu diệt chúng trong quá trình bay, Tổng thống Nga nói. Nhà lãnh đạo Nga cũng đã nhắc lại kế hoạch triển khai tên lửa tầm trung của Mỹ ở châu Âu, vốn gây ra mối đe dọa lớn và nguy hiểm cho Nga. Đó là lý do tại sao, theo các quyết định được đưa ra trước đó trong những năm tới, quân đội Nga phải tiếp nhận thêm 200 chiến đấu cơ và 26 sát thủ phòng không gồm S-350 và S-400, cũng như các bệ phóng tên lửa phòng không S-500 tối tân nhất. Ngoại trưởng Hoa Kỳ Antony Blinken cho biết ông rất lo lắng trước các báo cáo của chính phủ Ethiopia rằng lực lượng trỗi dậy Tigray, gọi tắt là TPLF, đã chiếm được 2 thị trấn quan trọng ở vùng Amhara. Phát biểu vào hôm 1 tháng 11, ông Blinken cho biết các cuộc giao tranh gần đây đang gây ra khủng hoảng nhân đạo nghiêm trọng ở miền Bắc Ethiopia. Vị Ngoại trưởng kêu gọi các bên ngừng bắn mà không có điều kiện tiên quyết và chấm dứt các hoạt động quân sự. Kể từ khi xung đột giữa chính phủ và lực lượng Tigray nổ ra, hàng nghìn người đã thiệt mạng và hơn 2 triệu người buộc phải rời bỏ nhà cửa. Hôm 31 tháng 10, Mặt trận Giải phóng Nhân dân Tigray tuyên bố đã kiểm soát Kombolcha và Dessie, 2 khu vực nằm ở Amhara. Nếu thông tin này được xác thực thì Kombolcha được xem là một chiến lợi phẩm đáng giá cho lực lượng Tigray trong cuộc xung đột kéo dài gần 1 năm với quân đội liên bang. Khu vực này nằm trên một đường cao tốc lớn, cách Addis Ababa khoảng 235 dặm. Tuy nhiên, chính phủ Ethiopia đã phủ nhận thông tin trên. Đến ngày 1 tháng 11, cơ quan truyền thông của chính quyền Ethiopia công bố một thông tin rúng động rằng lực lượng Tigray đã hành quyết 100 thanh niên ở Kombolcha. Người phát ngôn của TPLF, Getachew Reda đã bác bỏ cáo buộc trên. Chuyển sang tin tức liên quan đến Covid-19, hôm 1 tháng 11, đông đảo du khách nước ngoài đã thực hiện thủ tục kiểm tra giấy tờ tại sân bay Suvarnabhumi của Thái Lan khi nước này mở cửa đón du khách trở lại. Xứ sở Chùa Vàng mới đây đã ban hành quy định miễn kiểm dịch cho khách du lịch. Tuy nhiên, hành khách nhập cảnh phải đáp ứng các yêu cầu là được tiêm phòng đầy đủ, nghỉ đêm đầu tiên trong khách sạn đã được phê duyệt trước và có kết quả xét nghiệm Covid-19 âm tính trước khi nhập cảnh Thái Lan. Quốc gia Đông Nam Á đã chấp thuận du khách đến từ hơn 72 quốc gia, bao gồm cả Trung Quốc và Hoa Kỳ. Bộ Tài chính Thái Lan dự đoán sẽ có khoảng 180.000 lượt khách nước ngoài đến nước này trong năm nay và 7 triệu lượt khách vào năm sau. Con số giảm đáng kể so với khoảng 40 triệu lượt vào năm 2019. Kể từ tháng 4, xứ sở Chùa Vàng đã ghi nhận 1,9 triệu ca nhiễm Covid-19, trong đó có hơn 19.000 trường hợp đã tử vong. Hiện có khoảng 42% trong số 72 triệu dân số của nước này đã được tiêm chủng. Tin tức vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin ngày hôm nay. Rất cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại.